Rồi, xin chào tất cả các bác nhé. Bây giờ hôm nay là thứ bảy. Hôm nay mình mới được đi câu nhé. Bây giờ mới là 6 giờ sáng thôi. Khá là sớm nha các bác. Đây ạ, hôm nay thì mình đi câu bằng cái câu cá trôi nhé các bác. Cái bài mồi hôm trước mình ủ á, ủ cách đây một tuần nữa. Hôm nay mình mới có thời gian mới đi câu nhé các bác. Đây ạ, bài mồi này nhé. Hôm nay thì mình sẽ đánh năng C nha các bác. Rồi các bác chờ mình xíu nha. Đầu tiên nhé các bác ơi.
rồi. Ao giờ đỏ lắm. Ngồi đây mà giật con cá rồi giờ giật thêm phát nữa là cá bự gấp đôi, giật thêm phát nữa là bự gấp ba. Thấp lên. Chó rồi. Mắt cái này cũng đông cá là sao á? Con sớm này. Mày thấy không? Tao không để ý, đang không Rồi điện thoại chứ. cắm cần xuống. Phải muốn đóng tay thì Mới chửi im thì cho phát. với cái gì vậy? Mắt cái ấy kìa, mắt cái dây, mắt dây ở ngay đầu cành á, ngay chỗ cái chuông á. Đó.
Thành quả của ngày hôm nay đấy nhá các bác nhá. Này, con mè vinh này, mè vinh siêu to khổng lồ luôn. Mè vinh mà 2,5 kg nha. Đây là trôi. Đây bài mồi hôm bữa ủ săn trôi á, mà nay được ít trôi, được có 3 con trôi à. 2 con trôi đỏ, 1 con trôi trắng. Này ít rô phi. Nay được khoảng chục ký cá thôi.